China, Vietnam, my best friend. China? Love China. Hi. Let's take a photo. My name is Safdari Kubal. Đa phần người dân ở bên này rất là có thiện cảm với Trung Quốc, mọi người thấy không? Và khi mà nhìn những cái người mà Đông Nam Á giống Trung Quốc thì ai cũng nghĩ là Trung Quốc hết và nói là ôi Trung Quốc với Pakistan là tình bạn hữu này kia anh em rồi rất là yêu mến Pakistan, rất là yêu mến Trung Quốc, rất là yêu mến Việt Nam. Đây là một chuyến đi của Fahoka đến đất nước Pakistan, nơi mà rất là nhiều người nghe tên thôi đã thấy ớn rồi. Hành trình bắt đầu từ biên giới với Ấn Độ cho đến biên giới với Trung Quốc. Cửa khẩu biên giới cao nhất trên thế giới. Vlog này sẽ cho chúng ta thấy những gì mà Trung Quốc đang làm tại địa phận của Pakistan. Từ con đường tơ lụa cổ xưa cho đến đại lộ tơ lụa siêu tốc. Từ những con đèo nguy hiểm cho đến núi tuyết sông băng hết sức ảo diệu. Một chuyến đi đáng kể và nhiều bất ngờ. Hãy bắt đầu hành trình từ biên giới căng thẳng nhất hành tinh, Wagah Border. Bây giờ thì mình đang trên đường đi đến cửa khẩu biên giới Wagah giữa Ấn Độ và Pakistan để đi qua đất nước Pakistan. Rất là hồi hộp bởi vì 2 năm nay rồi giữa hai quốc gia này có rất là nhiều những cái hiềm khích cũng như là do dịch bệnh nữa nên biên giới đã đóng cách đây rất lâu rồi. Không biết bây giờ đã mở chữa chưa thì mình cũng đang rất là hồi hộp để đi tới biên giới. Dù là hàng xóm nhưng mà hai quốc gia này không có ưa gì nhau hết. Những phương tiện như là máy bay, xe buýt hay là xe lửa đều không có để kết nối hai nước này. Trước đó thì mình đã gửi email lên lãnh sự quán của Ấn Độ tại Islamabad, Pakistan để hỏi về tình trạng của biên giới và đều nhận được một câu trả lời đó là biên giới vẫn còn đang đóng cửa và bạn cần phải có một giấy phép đặc biệt mới vượt qua được. Nhưng mà cũng rất hên là hôm đó biên giới được thông thương trở lại nên rất là suôn sẻ. Cửa khẩu không một bóng người bởi vì người dân của hai đất nước này rất là khó để lấy visa để thăm đất nước kia. Wow, tuyệt vời sau những ngày mất ăn mất ngủ hồi hộp chờ đợi. Không biết là có vượt qua được biên giới được hay không. Mình phải lên tới đại sứ quán nè, Pakistan ở Ấn Độ, rồi lên tới cục quản lý xuất nhập cảnh luôn, hỏi rất là nhiều. Nhưng mà không hề có một cái động tĩnh nào về cái việc là cho phép vượt biên hết, bởi vì biên giới giữa hai quốc gia này đã đóng từ rất là lâu rồi. Theo như mọi người nghĩ là biên giới đóng là do tình trạng Covid 2 năm rồi, nhưng mà thực tế là biên giới đóng là do cái mối hiềm khích giữa hai quốc gia này rất là còn những cái nguy cơ tiềm ẩn, bởi vậy mà không ai được phép vượt qua biên giới cả, dù có visa đi nữa cũng không được đi. Nhưng mà rất may thì bây giờ mới đầu tháng 4 thì hai đất nước đã có cái gì đó, nói chung là có tiến triển tốt hơn nên biên giới chính thức mở cửa. Và bây giờ thì mình sẽ chính thức đi qua biên giới. Take a selfie. Ok. Sẽ biết chỉ có 3 người Việt Nam trở qua biên giới của Pakistan thôi. Mình mới xuất cảnh xong. Ấn Độ bây giờ sẽ có xe buýt đưa qua biên giới của Pakistan. Đó chính là nơi mà diễn ra lễ đóng cổng hàng ngày vào mỗi buổi chiều giữa hai đất nước Pakistan và Ấn Độ. Các bạn có thể tìm xem lại vlog của mình tại Wagah Border. Tuy nhiên thì mình vẫn chưa chắc là được nhập cảnh dù đã có visa của Pakistan. Arrival. Visa? E-visa. Pakistan visa. Do là cửa khẩu mới được mở cửa lại nên mình còn phải đợi sự đồng ý của bộ phận xuất nhập cảnh của Pakistan xem là có nhận du khách Việt Nam hay không. India, Pakistan. Nhưng mà cuối cùng thì mình cũng được bước vào đất nước Pakistan lần đầu tiên trong cuộc đời sau bao nhiêu năm mong ước. Trời ơi, quỳ xuống ôm hôn vào. Mừng đến với Pakistan. Trời ơi. Cuối cùng cũng được chót lọt qua đây. Trời ơi, cực khổ gian truân lắm. Thấy không, biên giới mà chỉ có 3 người vượt biên thôi. Cuối cùng phải đi lên tới Bồ Đề Đạo Tràng để cầu xin Đức Phật. Đây là cái cột cờ cao nhất châu Á nha, cao hơn cột cờ bên Ấn Độ luôn. Ở bên từ ở bên kia qua đây thì đã khác múi giờ rồi, bên này thì trễ hơn bên Ấn Độ là nửa tiếng. Và Ấn Độ thì trễ hơn Việt Nam 1 tiếng rưỡi, còn bên này Pakistan thì trễ hơn Việt Nam là 2 tiếng. Trời ơi, xa bà cố luôn, từ bên trong hả? Cửa này nè, để đi ra ngoài 1,5 cây. Xe hơi không được vô đây, phải đi bộ nè. Nắng quá. Ấn Độ và Pakistan từng là một quốc gia hợp nhất và là thuộc địa của Anh trước khi bị chia cắt vào năm 1947. Các bạn có thể tìm xem lại vlog Amritsar của mình để hiểu thêm. Kể từ đó trở đi thì đây là một trong những biên giới căng thẳng nhất trên trái đất.
Mình vừa bước ra khỏi đất nước Ấn Độ, một trong những cái đồng minh rất là thân cận của Mỹ và phương Tây. Để bước sang bên kia biên giới đó chính là đất nước Pakistan với sự hậu thuẫn của Trung Quốc. Và đây cũng là hành trình đi từ biên giới căng thẳng nhất đến biên giới hữu nghị nhất. Sau đó thì các thành viên trong nhóm được hội ngộ với nhau. Ngoài 3 người thì những người còn lại đều bay từ Việt Nam sang Lahore và qua cảnh ở Bangkok. Đào luôn đây. Từ biên giới với Ấn đi đến biên giới với Trung là 1.200 cây số, đi 3 ngày đường dọc theo đường cao tốc Karakoram. Xung quanh đây đó là chợ và phố cũ, một cái nét đặc trưng của Pakistan. Ở đây cũng có Old Lahore và New Lahore, giống như New Delhi với Old Delhi vậy đó. Và do là lễ Ramadan nên mọi người thấy đường phố rất là vắng, chứ bình thường ở đây là kín mít luôn, đông người qua lại, hàng quán tấp nập. Pakistan giáp với Afghanistan bất ổn, còn hai xích mích với Ấn Độ ở kế bên nữa, nên cả thế giới cứ mặc định đây là một nơi không hề an toàn chút nào. Với dân số gấp đôi Việt Nam, Pakistan là quốc gia đông thứ 5 trên thế giới rồi, và là nước có dân số theo Hồi giáo đông thứ 2 trên thế giới, chỉ sau Indonesia. Bây giờ thì đoàn đã đến được Thánh Đường, là một trong những thánh đường từng lớn nhất trên thế giới cho tới năm 1986. Và hiện nay thì thánh đường lớn nhất trên thế giới là nằm ở Mecca, Ả Rập Saudi. Không biết là mai hay là hên nữa hay là xui gì đó khi mà đoàn tới đây vào đúng ngày lễ Ramadan luôn. Bây giờ thì người ta đạo Hồi người ta phải nhịn ăn từ buổi sáng, từ lúc rạng sáng cho tới lúc hoàng hôn mặt trời lặn thì mới bắt đầu được ăn và uống nước. Cả ngày như vậy không ăn không uống, mà trong vòng 1 tháng trời luôn, đáng nể gì đâu. Ôi đẹp quá ta. Đợi nó lên. Trời ơi, mặc như áo dài luôn á. Giống như áo dài luôn á. Very nice, beautiful. Rồi mình nhào vô mình chụp với nó đi. Rồi ra cảm thấy mệt không? Nhìn bạn này ra nét Việt Nam hơn mình luôn rồi, dễ thương quá. Đẹp gái không? Lâu lắm mình mới thấy phụ nữ phải không? Qua đây không có thấy phụ nữ. Chào mừng đến Pakistan. Hello Pakistan. Welcome to Lahore. Pakistan chính là đối tác chiến lược với Trung Quốc và là cầu nối chính cho đại lục đến với thế giới Hồi giáo, đàm phán chính với phương Tây. Đi trên đường thì mình hay thấy các bản hiệu chào mừng 70 năm thiết lập mối quan hệ ngoại giao rất là khăng khít này. Pakistan hiện là quốc gia nhập khẩu vũ khí nhiều nhất từ Trung Quốc, và theo khảo sát thì có tới khoảng 80% người Pakistan có thiện cảm với Trung Hoa, và chỉ có 11% dân số của nước này là dành cho Hoa Kỳ. Và một đại sứ người Pakistan đã mô tả mối quan hệ này là cao hơn núi, sâu hơn biển, cứng hơn thép, ngọt hơn mật và còn hơn thế nữa. Thánh đường mà đẹp như là một cái cung điện. Trời ơi, hai bạn trai này nắm tay nữa chứ, thật là dễ thương. Xin chào. Chinese. Namaste hả? Chinese. No, Vietnam. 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 China. No, China. Yeah. Vào thánh đường hai bạn nam nắm tay nhau đi đụng đỉnh. Ok, let's go. Mọi người xem một thánh đường đẹp như thế này nhưng mà đang trong ngày lễ Ramadan, chỉ mới cái đây 2-3 ngày thôi. Ý nghĩa của ngày Ramadan đó là người ta sẽ nhịn ăn, nhịn uống để mà nhường những cái khẩu phần ăn đó cho người nghèo. Thì bởi vậy do là buổi sáng không có ăn được, không có uống được nên người ta sẽ ngủ cả ngày luôn, và buổi tối người ta ăn bù. Bởi vậy mà mọi người thấy rất là vắng vẻ, ở nhà họ ngủ hết rồi, giống như ngủ đông vậy đó. Ban đêm mới bắt đầu sinh hoạt nên mọi thứ đồng hồ sinh học nó thay đổi hết. Bởi vậy thấy rất là vắng vẻ. Những cái cơ sở làm ăn rồi văn phòng này nọ cũng làm việc rất là ít trong ngày lễ Ramadan. Bởi vậy mà đến những quốc gia Hồi giáo như là Dubai hay là Pakistan, Indonesia mà vào lễ Ramadan thì mọi người sẽ thấy có gì đó rất là hiu quạnh. Cơ sở ăn uống cũng rất là hiếm. Và sau một ngày rất là dài nhịn ăn và nhịn uống thì cuối ngày người ta sẽ phải làm lễ trước khi bắt đầu được dùng thực phẩm và uống nước. Bởi vậy thì trên đường phố của Pakistan thì bạn sẽ dễ dàng bắt gặp những hình ảnh như thế này. Đó là người ta vái lại và cúng kiến. Thánh đường này thì rất là giống với thánh đường ở New Delhi ha, nhưng mà mình thấy nó rộng hơn rất nhiều. Rất ấn tượng, đa số đều xe màu đỏ cả. Từ thánh đường thì chúng ta có thể nhìn qua cửa sổ là sẽ thấy tháp Pakistan màu trắng rất là nổi bật. Đây chính là nơi mà đã đánh dấu cái vị trí một cái cuộc hội nghị đầu tiên, và chính thức từ đó thì họ ký hiệp định là
tách hai quốc gia này với nhau và phân chia đường ranh giới giữa Ấn Độ và Pakistan. Thật tuyệt vời, quay trở lại Wagah Border, biên giới giữa Ấn Độ và Pakistan. Ở đây có một nghi thức rất đặc biệt khi mà mình rất là may mắn được tham gia cả hai bên luôn. Một bên hôm bữa là đi bên Ấn Độ, còn hôm nay thì đi bên Pakistan. Biên giới duy nhất trên thế giới mà nhau nhất thế giới. 150 ruby. Thôi 500 nhiêu cái, 500 5 cái đi. Giống của vụ đá banh vậy đó. Từ đây là chúng ta đã có thể nghe được âm thanh ở bên trong rất là náo nức rồi, nhạc sùm luôn. Có thấy những anh này không? Cao 2-3 mét đúng không? 2-3 mét luôn, rất là cao. Quá trời cao luôn. Rồi 1, 2. Ông này không cao 2 mét rưỡi. 2 mét rưỡi. Đạt cái lục thế giới luôn. Quá mặt quá dày mà đứng ngang tới hông của người ta mà đặt chụp hình. Mẹ muốn chút nhỏ xíu à. Mà em có ba phải lắm, bữa bên kia thì em hô Ấn Độ, qua đây cái em hô Pakistan. Không biết ủng hộ bên nào nữa. Suốt hơn 60 năm qua, chiều nào ở biên giới Wagah cũng diễn ra buổi lễ hạ cờ thế này cả. Dù có lúc thì biên giới không mở nhưng mà vẫn có lễ đóng cổng thu hút rất đông khách du lịch đến coi. Buổi diễu hành vừa thể hiện sự kình địch của hai nước mà cũng cho thấy tình hàng xóm láng giềng. Giống như con người vậy đó, người ta phải có 2 quả thận thì mới vận hành trơn tru được. Tình cảnh chia rẽ này không khác gì là mấy so với Hàn Quốc và Triều Tiên. Đánh lộn nhau đi, đánh lộn đi. Giữ rồi, lên giữ rồi. Quá xong rồi. Quá xong rồi. Cái mặt quá chằng gây rồi. Đó, đá dữ rồi. Thật là ảo diệu, mới hôm bữa mình ngồi ở bên kia thôi thì bây giờ mình đã ngồi ở biên giới của Pakistan rồi các bạn. Dù là bên này rất là vắng vẻ nhưng mà không khí cũng rất là sôi động. Bên kia rất là đông người, trong khi bên đây chưa được đầy khán đài nữa. Chỉ được chắc là 20% khán đài thôi, còn rất là nhiều chỗ trống. Quá trời chỗ trống luôn. Bởi vì ngày lễ Ramadan đến ngày người ta ngủ nghỉ ngơi hết rồi. Trong cái nóng 35 độ C nhưng mà ai cũng phải đứng lên để chào cờ cả. Cờ cứ thế được treo lên rồi lại hạ xuống mỗi ngày giống như vòng nhân sinh trầm luân. Các bậc thánh và thượng đế thì răn dạy lòng vị tha nè, xóa bỏ mọi cái ranh giới và đùm bọc yêu thương lẫn nhau giữa các sắc tộc và tôn giáo. Nhưng mà thật ra thì các tín đồ rất là khó thực hành toàn vẹn lắm. Chỉ mong sao quan hệ song phương này sẽ có nhiều tiến triển tốt đẹp hơn trong tương lai. Còn mình thì sẽ tiếp tục xê dịch đến biên giới với Trung Quốc đây. Cổng lại. Ôi, đóng cổng rồi. Ôi. Ngày nào nó cũng vậy hả? Ngày nào cũng vậy hết. Cười ha. Ngày nào cũng ra mua mấy cái xong rồi cái đóng cổng, mở cổng và đóng cổng. Pakistan. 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 Zindabad. Pakistan. Zindabad. Ấn Độ và Pakistan hai nước cùng chung một cái dòng máu, sau đó tách riêng ra. Nhưng mà bây giờ cũng có rất là nhiều điểm khác biệt. Mình thấy là người dân bên này da dẻ này nọ sáng sủa hơn.
Và đặc biệt đó là văn hóa giao thông bên này cũng tốt hơn, rất là nề nếp. Dù là kẹt xe nhưng mà không có bấm còi ầm ĩ là ồn ào, bấm còi, bóp kèn kinh khủng như là bên Ấn Độ. Bên này cũng rất là trật tự. Và đặc biệt đây là thế giới của những người đàn ông mặc đồ bộ. Mọi người thấy không, ai cũng mặc đồ bộ hết chứ không phải riêng những người phụ nữ ở miền Tây mình mới mặc đồ bộ đâu, mà đàn ông bên này cũng mặc đồ bộ nữa. Quay trở về Pakistan giống như trở về với Sài Gòn hay là Việt Nam cách đây vào những cái thập niên 80, 70 vậy. Những người dân thì đi trên những chiếc xe 67 chạy rất là đông. Người phụ nữ thì ngồi một bên ở ngoài sau và không có ai đeo khẩu trang hay là đội nón bảo hiểm cả. Nhìn có gì đó chất lượng cổ kính. Nhìn những cái cảnh mà đông đúc tấp nập như thế này cũng giống như Sài Gòn vào thập niên 70-80, khi mà người dân cũng có những cái chiếc xe lam chạy trên đường phố ha, rồi những chiếc xe túc túc. Nhưng mà bây giờ hình ảnh đó không còn nữa, mà chỉ đến với những đất nước như đang phát triển như thế này thì mình mới thấy được. Mà bây giờ thì tình thế đang có vẻ khác đi rất nhiều rồi, khi mà Trung Quốc đang mạnh dạn đầu tư vào đây theo hành lang kinh tế và chiến lược một vành đai một con đường. Trung Quốc cũng vừa tặng cho Pakistan tuyến metro đầu tiên không người lái trị giá là 1,6 tỷ đô, dài 27 cây số. Phong cảnh rất là giống ở những phố cổ Ba Tư, trong những câu chuyện cổ tích ha. Đây phố cổ. Sao? Từ đây có thể tưởng tượng được những cái khung cảnh tráng lệ ở trong bộ phim 1001 đêm của Aladdin. Quá là đẹp quá. Thánh đường rất là nhiều màu sắc. Những phố cổ đổ nát, nhưng mà trong có nát cũng rất là hay chứ. Vừa bẩn vừa cổ, vừa nhếch nhác mà cũng vừa gì đó cũng nề nếp bộ. Rồi cái này đèo giống như anh chàng Aladdin lạc vào một cái khu chợ ở xứ Ba Tư vậy đó. Những thanh niên xứ sở dành lại một đêm. Ramadan. Ông này ông nói là người Việt Nam cũng phải thực hành ăn tiết kiệm Ramadan đi, bởi để tiết kiệm thực phẩm cho thế giới, tại vì dân Việt Nam mình đông quá. Ông nói vui thôi. Mấy cái này là để đánh răng nè, để chà gì nè, rất là lạ. Bên này ta không có đánh bằng mấy cái bàn chải nhựa mà đánh bằng này không à. Để sạch thôi, khỏi cần nước, khỏi cần kem đánh răng. Để ngâm vô nước không? Để thử sạn sao? Thôi vậy đó, ngâm hồi nó bẹp ra đánh thôi. Ngậm vô miệng luôn hả hay sao? Đây, đặc sản ở đây đó chính là chà là. Trời ơi, chà là đổ đống luôn. Chà là ở Việt Nam 1 ký bao nhiêu ta? Một hộp không là 200-300 ngàn. Mà trong khi một hộp ở đây nè chỉ có 400 ruby tiền Pakistan thôi, là chỉ có 35 ngàn tiền Việt rồi. Một hộp bự như vậy rất là ngon mà chất lượng. Đây những cái hàng vậy nè, ngon lắm nha. Rất tự nhiên, không tẩm đường, không sấy khô, hầu như là trái hái từ trên cây xuống bán luôn, chín tươi luôn á. Đi vòng ở đây cho thấy đi, bán rất đắt ha. Chưa thấy chà là ở đâu mà nhiều như ở Pakistan. Chất lượng còn cao cấp hơn là chà là của Ấn Độ nữa. Bây giờ thì đoàn sẽ tiếp tục hành trình để đi đến với phía bắc của Pakistan, nơi giáp ranh với Trung Quốc. Và chắc chắn rằng nơi đó sẽ mang đến cho các bạn rất là nhiều thông tin thú vị. Cách thủ đô 180 cây số thì đoàn dừng ở một cái mỏ muối. Đây chính là một cái kho tàng của đất nước Pakistan. Người Pakistan ở đây rất là ít sử dụng muối biển, mà đa phần người ta dùng muối hồng Himalaya. Đây chính là mỏ muối lớn thứ 2 trên thế giới, sản lượng khoảng 350.000 tấn mỗi năm. Để tham quan cái mỏ muối này thì du khách phải trả số tiền là 20 đô.
Trời ơi, một cái bọc đá muối Himalaya bên này chỉ có 100 tiền Pakistan thôi, 100 ruby. 12.000 tiền Việt. Là chỉ có 12.000 tiền Việt, rẻ như là muối iốt bên mình vậy đó. Mà có một cái bịch như thế này ở Việt Nam bán là gần 200-300 ngàn một bịch. Mà được có phần nửa chứ không phải là được ký như bên này nữa, nửa ký. Quá rẻ. Bởi biết nhập khẩu cái này giờ chắc thành đại gia luôn. 50 này hả? Ở đây có hai loại nè, đá đen với đá hồng. Đá đen với đá hồng. Nhìn giống phèn ha, mấy cục phèn. Pakistan hiện nay thì xuất khẩu bông vải và ngũ cốc sang Trung Quốc là chủ yếu. Nhưng mà muối hồng Himalaya cũng là hàng rất là được Trung Quốc ưa chuộng. 90% muối hồng ở Trung Quốc là được nhập khẩu từ đây. Khi mà người ta nhận thấy rằng muối hồng tự nhiên có nhiều khoáng chất tốt hơn muối biển đã qua tinh chế rất nhiều. Đặc biệt là các loại đèn đá muối Himalaya như thế này thì được bán rất là chạy. Và biết đâu thì muối hồng mà bạn đang sử dụng trong bếp của mình được nhập khẩu từ Trung Quốc và cũng có nguồn gốc từ Pakistan này thì sao? Tiếp tục hành trình thì ra khỏi thủ đô Islamabad thì đoàn chính thức đi vào những con đèo rất là hoành tráng và đi vào những ngôi làng rất là ấn tượng và đặc biệt. Bây giờ thì xe đang tiến về phía bắc của đất nước Pakistan. Bây giờ thì xe đã chính thức đi vào vùng tranh chấp. Đây là khu vực có tên là Gilgit-Baltistan, giáp với vùng Jammu và Kashmir của Ấn Độ cũng như là giáp với khu tự trị Tân Cương của Trung Quốc. Đây đang ghé giữa đường mua đồ ăn tại vì thèm rau luộc quá, rau củ luộc quá. Dạ. Hỏi bao nhiêu đồng trả tiền? Dạ chú không nói cho. Do bây giờ cũng đang ngày lễ Ramadan cũng đầu hồi nên không có hàng quán nào mở hết. Nhóm gặp một cái chợ này để mua rau củ mà mừng húm gì đâu. Cô lấy mấy mũ đi, không tính nữa chứ. Vậy hả? Không chịu. Wow, quá xinh chụp hình rồi. Trời ơi, hết có phụ nữ nào ra đường mà hả? Phô bài cái bản mặt ra đường như vậy để người ta chụp hình. Cái này phụ nữ người ta phải che chắn lại. Sau đó thì nhóm mượn một cái nhà hàng, do là không ai nấu đồ ăn nên phải tự chuẩn bị những cái đồ mà đã mua ở chợ rồi ăn lẹ lẹ để tiếp tục hành trình. Đoạn tới đây thì gần biên giới với Pakistan thì sẽ được những anh lính rất là to cao đẹp trai như thế này hộ tống. Hộ tống từ biên giới của Pakistan Ấn Độ đi tới biên giới với Trung Quốc. Cái này trời ơi, ai cũng thân thiện hết, còn kêu lên chụp hình rồi hả? Được hộ tống mà còn được chụp hình nữa. Ai gặp mình cũng nỉ hào chứ không phải là xin chào thôi. Nè, coi cái dây đạn thấy ớn không? Kiểu đây rồi. Đó. Được hộ tống với dàn dây đạn rất là khủng. Đằng sau này sẽ thấy dây đạn nè, và thòn luôn. Pakistan. Việt Nam love Pakistan. Đừng có bóp còi nha, trời thôi đi ra ghê quá. Dùng chiến sự rối ren mà không có nên nết. Ta đang rối ren mình chết bên này. Ai lá chào sếp. Chào sếp. Đoàn đang đợi một cái nhóm nước ngoài nữa cũng đang đi tới và sẽ hộ tống đi qua cái đoạn đường này. Đoạn này vách đá, vách đèo rồi đèo vực. Đặc biệt là ở đây có những cái thế lực cực đoan. Ngày xưa thì Taliban từ đóng quân tại đây dọc theo cái đường này. Từ từ thôi bắt tay không cần dược đâu. Slowly. Đây là cảnh sát đang ở phía trước đứng rất là cao cầm những họng súng. Quay được cảnh đó là hay quá. Biết Hoka lặn lội tới đây nên cảnh sát hộ tống. Thôi lực sĩ riêng luôn. Gì lực sĩ Sĩ. Không chỉ có vậy, đoàn phải ngừng lại để kiểm tra an ninh ở rất là nhiều chốt cảnh sát.
Có lúc thì xe của mình đối mặt với những cái đoàn xe của những ông lớn đến từ Trung Quốc. Đó là những cái nhà đầu tư hay là quan chức chính phủ từ phía bên kia của biên giới và cũng được hộ tống giống như vậy. Mình đang đi băng băng trên đại lộ Karakoram là tuyến đường mô tả như là kỳ quan thứ 8. Đúng nghĩa highway ở đây không phải là đường cao tốc mà là đường trên cao, đại lộ cao nhất trên thế giới. Người Trung Quốc thì gọi đây là đại lộ hữu nghị. Tuyến đường mất 20 năm cực khổ để hoàn thành và nó được khánh thành vào năm 1986. Tuyến đường kỳ quan này khiến cho 800 công nhân người Pakistan và 200 lao động người Trung Quốc đã ra đi vĩnh viễn. Con đường này nối Pakistan đến con đường tơ lụa cổ xưa dài 1.300 cây số và chính phủ Trung Quốc trong tương lai còn muốn kéo dài đại lộ này cho tới tận các cảng biển ở phía nam của Pakistan. Sao cô? Trung Quốc nó hà tiện quá, nó đã làm con đường này thì nó phải làm cho nó to lên một chút xíu. Hà tiện quá trời luôn à. Ở Trung Quốc là làm chết hết 1.000 mấy nhân công. Mà giờ làm vậy là chết hết 1.000 mấy nhân công. Quốc lộ chạy mà du á. Mà hả, công nhận bác Tài này phải nó hay thiệt. Thiệt ớn ốc. Ớn ốc. Thật ra thì Ấn Độ hoài trời. Thật ra thì Pakistan và Trung Quốc từ xa xưa cách đây hơn 100 năm đã có mối quan hệ. Và đây đó chính là bằng chứng, đó chính là con đường tơ lụa cổ xưa. Trong tiếng người dân bản xứ ở đây kêu là Kinakuto. Từ đây thì chúng ta có thể thấy là dọc theo dãy núi là một cái con đường rất là nhỏ và hẹp, chỉ đủ cho 2 con lừa đi thôi. Lộ và trà nhập khẩu từ Trung Quốc qua Pakistan. Mới thấy là khó khăn như thế nào khi mà bây giờ mình đi bằng xe không mà đã thấy đuối rồi, chóng mặt rồi. Mà người ta lại có thể kềnh còng hàng hóa đi trên những con đường như thế này. Rất là treo leo anh ạ. Rất là treo leo mọi người. Rất là nhỏ hẹp thì bây giờ là những cái con đường toàn là xe hơi chạy du. Xe tải, xe hơi và được mở rộng ra rất nhiều. Và Trung Quốc đã đầu tư ở Pakistan mọi người thấy rồi đó. Nào là đập, nào là đường, rồi rất nhiều công trình nữa, ngay cả quân sự. Ok, bây giờ thì đoàn sẽ đi theo cái con đường này. Chút xíu nữa thôi thì đoàn đã tới Chilat rồi. Nhưng mà giữa đường thì ở đây ngay công trường xây dựng một cái đập thủy điện của Trung Quốc thì bị lở đá. Tình trạng lở đá bây giờ mọi người đang đợi để dời cái cục đá đi để mà thông đường cho cả đoàn đi tiếp tục hành trình. Lở đá là chuyện xảy ra thường xuyên ở cái vùng núi này. Dù Trung Quốc đã xây rất là nhiều tường thành để chắn đá nhưng mà cũng không trụ nổi. Còn nhớ đến vụ lở đá năm 2010 đã làm đứt gãy một đoạn đường Karakoram, đá rớt xuống chắn ngang sông Hunza, ngăn nước tạo thành một cái hồ có tên là Atabat. Cách Hunza khoảng 20 phút thôi thì chúng ta sẽ tới một cái trời ơi, lòng hồ xanh ngọc bích. Nhìn rất là giống ở cái gì sông Nho Quế ở Hà Giang ha. Chỉ có điều là sông ở đây, hồ ở đây thì xanh ngọc bích thôi, còn sông Nho Quế thì xanh gì đó, xanh lè. Trời ơi đẹp quá. Một cái lòng hồ và cái hẻm núi màu xanh ngọc bích rất là ấn tượng. Ở đây có những cái dịch vụ mà để đi tàu nè, có rất là nhiều tàu cao cấp, hạng nào cũng có, từ hạng bèo cho tới hạng sang. Trời ơi đẹp quá. Vì cái trận lở đá năm đó mà giao thông bị tê liệt, Trung Quốc quyết định là hỗ trợ làm một cái cầu vượt và hầm xuyên núi, thi công trong vòng 36 tháng, tổng cộng có 5 hầm dài 25 cây số và tốn 275 triệu đô. Và trước mỗi hầm đều có bảng đánh dấu mối hữu nghị vạn tuế giữa hai quốc gia này. Trung Quốc thì vẫn luôn không ngừng bảo trì tuyến đường Karakoram rất là đặc biệt này, do còn hỗ trợ cũng như là nối thêm, xây thêm các tuyến đường mới tại đất nước Pakistan. Thiết nghĩ thì với một cái khu vực mà rất là treo leo hiểm trở và cách biệt như thế này, nếu không có Trung Quốc nhúng tay vào thì không biết là du khách như mình
có thể đến được đây để tham quan và đi du lịch được hay không. Cắm bay kìa. Thấy bạn cắm bay chưa? Sớm chụp đứng mẫn. Đây, đi lên tới biên giới của Trung Quốc với Pakistan thì mọi người phải đóng một cái phí là đi vào cái trung tâm bảo tồn quốc gia là 300 ruby. Ủa? Foreigner nè, 20 đô. Đi vô đây. Bao nhiêu tiền? Ủa trời ơi, nở bông đẹp quá nè. Nè, mùa này nó nở bông vậy nè. Trời ơi, quá tuyệt vời. Ở cái vùng này ngoài cái con linh dương rất là lớn ra thì còn có một cái loài động vật rất là quý hiếm, đó chính là báo tuyết. Beo tuyết hay là báo tuyết vậy đó. Và ở đây người ta để bản là cấm săn bắt sẽ bị phạt cực kỳ nặng, có thể ở tù vĩnh viễn, tù một gông. Chúng tới đây để tham quan thôi, không được săn bắt hái lượm gì hết trơn. Con đường này sẽ dắt chúng ta đi vào trung tâm bảo tồn quốc gia. Một trong những đoạn đường ấn tượng nhất của đại lộ hữu nghị này đó chính là được chạy dưới chân núi Karakoram. Cái tên trùng với cái tên của cung đường. Một dãy núi mà đi qua đến 3 lãnh thổ của Trung Ấn và Pakistan, là dãy núi cao thứ 2 trên thế giới chỉ sau dãy Hy Mã Lạp Sơn. Đỉnh cao nhất của nó là K2 cao tới 8.600 m. Cái sừng đẹp nữa trời. Con nó sừng nó quăm kìa. Chỉ còn khoảng 10 cây số nữa thôi thì xe của đoàn sẽ đi đến biên giới với Trung Quốc. Và cũng từ đây thì xe sẽ đi vào đoạn đèo cao nhất của đoạn đường. Đây chính là đèo Khuzerab, là điểm cao nhất của đại lộ Karakoram và là cung đường xuyên biên giới cao nhất trên thế giới. Cung đường này cao 4.600 m so với mặt nước biển và cũng là con đèo cao nhất trên thế giới. Trên này thì nhiệt độ rất là thấp và hầu như thì băng không bao giờ tan chảy. Ở khắp nơi đều là tuyết cả, đồng không mong quạnh, không một bóng người. Nhiệt độ thì bắt đầu hạ thấp và không khí bắt đầu loãng ra. Và những người xe độ cao thì bắt đầu choáng váng vì những cung đèo và áp suất không khí ở đây cũng khiến người ta rất là vật vã. Càng tới biên giới thì tuyết phủ càng dày thêm, cả một thế giới chỉ toàn là màu trắng thôi. Vì tuyết rơi dày vào mùa đông nên biên giới sẽ ngưng xe từ tháng 12 cho tới tháng 4 hàng năm. Vào thời chưa có dịch thì có cả xe buýt chở khách đi từ Gilgit của Pakistan cho tới Kashgar của Tân Cương. Và những cái tài xế nào mà muốn vượt biên thì phải thuận lái cả hai bên luôn. Từ Pakistan chạy ở bên tay trái thì sang Trung Quốc phải đổi làn sang chạy bên tay phải. Ok, và bây giờ chúng ta đã đến với biên giới rồi. Tại biên giới cửa khẩu giữa Pakistan và Trung Quốc thì chúng ta ngoài cái cổng biên giới cửa khẩu lớn cao nhất trên thế giới thì ở đây còn có một cái ATM cao nhất trên thế giới. Nhưng mà đóng cửa rồi, mình không có vào thử rút tiền được, coi thử được không. Đóng tiền rồi, đóng cửa rồi. Đây, cho mọi người coi cái bảng nè. Cửa khẩu cái gì trạm ATM cao nhất trên thế giới ở Pakistan. Thấy không? Đi sát lại xíu. Rất là đặc biệt, rất là thú vị. Bây giờ mà mọi thứ xung quanh đều trắng toát cả, rất là đẹp như trong xứ sở thần tiên vậy. Bây giờ nhiệt độ chỉ có 0 độ C thôi.
từ Hunza lên tới trên này hả, nhiệt độ xuống tới gần 20 độ C. Và đây chính là Gujarat Pass, là con đèo cao nhất trên thế giới. Ở đây có cái cửa khẩu biên giới cao nhất trên thế giới, thông thương giữa Trung Quốc với Pakistan. Hồi trước chưa có mở cửa du lịch thì người Pakistan có thể đi qua cửa khẩu này để đi qua bên kia biên giới, đi qua Trung Quốc để đi du lịch. Nhưng mà hiện nay hơn 2 năm rồi, do tình hình dịch bệnh nên Trung Quốc vẫn chưa mở cửa lại nữa các bạn. Ôi, mình đã đến với rất là nhiều biên giới, ranh giới giữa rất nhiều quốc gia như là Việt Nam, Trung Quốc, Pakistan, Ấn Độ, rồi gì nữa, Singapore, Malaysia. Rất là thú vị, Mỹ với Canada. Còn bây giờ thì mình đang đứng tại biên giới, biên phòng giữa Pakistan và Trung Quốc. Cẩn thận, đường đây rất là trơn trượt nha. Bây giờ thì mình đang đứng giữa ranh giới giữa hai quốc gia. Và nhiệt độ bây giờ cũng là 0 độ C, là ranh giới của việc tan chảy và đóng băng. Rất là thú vị. Mọi người ai cũng, tất cả ở đây đều là người Việt Nam. Và rất là thú vị khi mà mình có thông tin trong mùa này, mùa hoa anh đào nở, thì số lượng người Việt ở đây chiếm tới 60%. Một con số cực kỳ ấn tượng. Người Việt mình có vẻ rất là thú vị với hoa anh đào, nên khi lên đây thì vừa thấy tuyết vừa thấy hoa anh đào nữa còn gì bằng. Đây chúng ta có thể thấy cái bảng này, cái dòng chữ đó là con đường này sẽ đi lên tới Umriki của Tân Cương. Cách đây là khoảng 1.800 cây số. Và đi tới Kashgar là 420 cây số. Mọi thứ xung quanh thì trắng xóa cả. Đoàn ở đây đang tập trung rất là đông ngay cửa khẩu biên giới. Ước gì Trung Quốc mở cửa lại để mình có thể đi qua bên đó đi du lịch. Sau này thì có thể mình sẽ đi tới Tân Cương của Trung Quốc. Nơi đó cũng có quang cảnh rất là đẹp. Đẹp quá, tuyệt vời. Đây chính là con đèo cao nhất trên thế giới. Ở độ cao là 4.800m so với mặt đất biển gần 5.000m. Một số người ở đây cảm thấy rất là khó thở, nên tới đây thì mình cũng phải cẩn trọng, không có chạy nhảy liên tục và phải giữ sức khỏe của mình thật ổn định. Tập thở trên xe 5-10 phút gì đó rồi hãy bắt đầu xuống và mình hoạt động nhẹ nhàng thôi. Sao cô có cảm thấy khó thở không? Không, bình thường. Cô có hạnh phúc không? Hạnh phúc. Hạnh phúc ha. Cô có điều gì muốn nói, chia sẻ không? Cảm xúc bây giờ như thế nào? Coi như là mình hãnh diện hả, cô rất là lớn tuổi. Nhưng mà cô bây giờ nhiêu tuổi rồi? Cô 61 tuổi. Wow. Nhưng mà khi cô đến đây hả, cô rất là mãn nguyện khi cô thấy nguyên một thiên đường núi tuyết. Chưa đi chưa biết Pakistan. Đi rồi mới biết. Pakistan quá trời đã. Có tuổi lớn nhất. Có tuổi lớn nhất. Khỏe nhất. Và người quay phim là người có tuổi trẻ nhất. Nhưng mà nhúng như vậy là nó đỡ lạnh nè. Đứng một hơi là nó lạnh lắm. Và còn phải có mắt kính đen nữa, mình quên đeo kính nữa bây giờ hả? Nhìn đâu cũng trắng toát. Nó bị chói sáng rất là khó chịu. Nhất định lần sau thì mình sẽ đi qua cửa khẩu cao nhất thế giới này để đi sang Tân Cương. Làm thủ tục xuất nhập cảnh ở một cái vị trí đẹp như thế này chắc cũng là một kỷ niệm đáng nhớ đó. Do là trong đoàn một số người không cảm thấy được khỏe, thiếu oxy và choáng váng nên bây giờ mình phải đi xuống thấp hơn. Ở đây dù tuyết rất là đẹp nhưng mà không thể khó thở và khó hoạt động, nên bây giờ đoàn phải đi xuống thấp thôi. Hả? Lo lửng sao? Lo lửng ở trên mặt đất á, giống như là phi hành gia vậy đó. Bước đi cái chân nó dậy nè con. Để kỳ á. Cái bắt đầu cô. Lần đầu tiên vậy luôn trong đời luôn. Đúng rồi. Trong á giống như nó hít, nó đưa cô lên khỏi mặt đất vậy nè. Mà giống say xe không? Không. Không có giống say xe đâu. Không có giống say xe. Giống như là có mắc ói gì không? Không mắc ói không, gì bình thường thôi. Mà nó giống như là cô bước đi á là hai chân cô nó hỏng trên mặt đất vậy nè. Rồi à? Bởi vậy cô mới để hai cái giò cô nhón nhúng vậy nè. Đó. Rồi xong xuôi rồi bắt đầu á hả, cô đi tới đi lui mà lúc nào cái chân cô bước cũng làm hỏng trên mặt đất vậy đó. Chứ không có bị cái gì hết á. Rồi lạnh đó thì cô bịt khẩu trang. Đúng rồi, nó bồng bềnh vậy đó. Không, mà bịt khẩu trang nó cũng làm mình thiếu oxy nữa đó, đừng bịt. Nhưng mà nãy cô thở bịt. không đủ còn bịt oxy rồi bịt khẩu trang rồi nữa. Nhưng mà hồi nãy là cô vẫn bịt khẩu trang. Chị
cô tháo ra một chút, cô chụp hình xong rồi cô bịch lại. Đúng rồi, xe mình đi gần tại vì lạnh quá nó buốt á. Từ Pakistan thì Fauca bắt chuyến bay đến Abu Dhabi. Hẹn gặp lại mọi người tại Dubai trong tập tiếp theo. Chào mừng đến với Trung Đông.